Hôm nay tôi sẽ review về một bộ phim hành động giả tưởng năm 2007 có tên là Ghost Rider. Cảnh đầu tiên với giọng nói của người quản gia liên quan đến truyền thuyết về ma tốc độ, một linh hồn chết tiệt bị kết án để đi bộ trên trái đất và tuân theo mệnh lệnh của ma quỷ. Ma tốc độ được cử đến để thu thập một tấm da trên đó nắm giữ sức mạnh của 1000 linh hồn ác quỷ gọi là bản danh sách San Fran. Một nhà văn của quỷ tên là Mephistophel biết rằng danh sách này là hoàn toàn xấu xa, ông ta muốn kết thúc điều này. Tại một lễ hội hóa trang, Barton và con trai của anh ta Johnny, diễn viên đóng thế đã biểu diễn các tiết mục mạo hiểm cho khán giả xem, trong đó gây được ấn tượng với một cô gái tên là Roseanne. Sau ngày hôm đó, Roseanne và Johnny gặp nhau dưới gốc cây. Roseanne nói với Johnny rằng cha cô ấy đang đuổi cô ấy đi. Johnny quyết định thu dọn đồ đạc và sẽ cùng nhau bỏ trốn. Họ trao nhau một nụ hôn nồng cháy trước khi rời khỏi. Johnny trở về nhà và thấy cha anh đang ngủ. Anh ta tìm thấy một mảnh giấy bị nhào nát trên bàn. Đó là một báo cáo từ một bác sĩ, cha anh ấy được chẩn đoán mắc bệnh ung thư giai đoạn cuối. Johnny buồn bã ra ngoài làm việc trên chiếc mô tô của mình, cùng lúc đó Mephistophel xuất hiện hỏi rằng anh có đồng ý liệu một ngày nào đó Johnny có thể lái xe cho ông ta hay không. Mephistophel đã đề cập đến căn bệnh ung thư và đề nghị trao đổi với Johnny để lấy linh hồn của anh ta. Vì muốn cứu sống cha, Johnny đã đồng ý với Mephistophel. Ông ta đề nghị Johnny làm giấy cam kết và ký tên bằng giọt máu của mình. Hôm sau Johnny thức dậy trên giường và thấy cha mình đã khỏe lại, cơ thể ông ấy như tràn đầy năng lượng. Hai cha con lại đến lễ hội hóa trang, ông ấy đã biểu diễn lại những pha mạo hiểm mà lúc bệnh mình chưa làm, nhưng không may ông ấy bị tai nạn và đã chết. Johnny đến gặp Mephistophel và nói hắn không giữ lời, nhưng ông ta nói chỉ hứa hết bệnh chứ không hứa sẽ sống mãi và linh hồn của Johnny sẽ là của ông ta. Một ngày nào đó anh ta sẽ đến để phục vụ khi cần thiết. Johnny đã chia tay người bạn gái của mình và phóng xe đi. Mãi đến 10 năm sau, Johnny là kẻ liều mạng nổi tiếng nhất trên thế giới. Anh ta đang cố gắng thực hiện một pha nguy hiểm mới tại một sân vận động đã bán hết vé. Johnny vượt qua các mục tiêu trên sân, nhưng lại không kịp hạ cánh khiến anh ta đâm vào một bức tường. Nhóm bạn của Johnny đã lao đến bên cạnh anh ta nhưng Johnny không bị thương. Khán giả đã reo hò khi Johnny trở lại. Bạn thân của Johnny là Mark không tin rằng Johnny có thể sống sót sau vụ tai nạn đó. Mark nói rằng có thể Johnny có một thiên thần hộ mệnh nào đó, còn Johnny thì nói rằng có thể đó là một thứ khác, và khi anh ta nhìn ra cửa sổ trong giây lát khuôn mặt biến thành một bộ xương kỳ quái. Một nhân vật kỳ lạ khác là Blackhead đến từ vùng đất thiên thần địa ngục ngoài sa mạc. Hắn ta đã tiêu diệt gần như tất cả các thành viên. Mark và Johnny trở về căn hộ của Johnny. Mark cố gắng nói Johnny đừng thực hiện pha đóng thế mới này vì nó có vẻ quá mạo hiểm. Mark lo lắng vì Johnny ngày càng trở nên liều lĩnh. Johnny trả lời rằng anh ấy chỉ đang tìm kiếm một dấu hiệu. Và cơ hội đã đến. Tại quán bar của thiên thần địa ngục, Blackhead đã tiếp cận được với 3 linh hồn cơ nhỡ tên là Crystal, Wallow và Abigail, nhờ họ giúp đỡ trong việc tìm kiếm bản danh sách San Fran. Các linh hồn đồng ý, mặc dù họ sợ Mephistophel. Lúc này Johnny đang sẵn sàng cho vai diễn mới của mình. Anh ta đã sốc khi được một phóng viên tiếp cận để phỏng vấn, đó chính là bạn gái cũ của anh ta, Roseanne. Anh ta mắc cỡ đến nỗi không thể trả lời bất kỳ câu hỏi phỏng vấn nào của cô. Roseanne cắt ngang cuộc phỏng vấn và rời đi. Johnny nói với Mark cảm thấy trong lòng hơi xao động. Johnny đã thay thế những chiếc xe bằng thứ khác để chuẩn bị cho hành động mạo hiểm hơn, nhưng anh ta không tiết lộ. Mái nhà của sân vận động mở ra để cho 6 chiếc trực thăng hốc màu đen hạ xuống. Mark rất tức giận về sự thay đổi này, muốn biết những gì đã thúc đẩy một ý tưởng như vậy. Johnny giải thích rằng đây là một cuộc mặc cả từ trước và anh bắt buộc phải làm. Johnny đang chuẩn bị cho tiết mục của mình nhưng tâm trí anh luôn nghĩ đến người bạn gái Roseanne. Cuối cùng anh đã thực hiện, anh tăng tốc và đi xuống đoạn đường dốc. Sau khoảng 10 giây, Johnny đã vượt qua được với một cú hạ cánh hoàn hảo. Johnny vẫy tay chào đám đông. Sau đó anh ta tăng tốc đuổi theo xe của bạn gái cũ Roseanne. Cuối cùng anh ta cũng có thể nói chuyện với Roseanne. Cô ấy nói với Johnny rằng hãy gặp cô ấy trong nhà hàng của khách sạn cô ấy. Một nhóm người phát hiện ra Johnny đang ở trên xa lộ, họ vây quanh xin chữ ký. Blackhead và băng đảng của anh ta đối đầu với Mephistophel. Ông ta đã cảnh báo họ đừng cố gắng lấy bản danh sách San Fran và đe dọa rằng ma tốc độ sẽ xuất hiện, nên Blackhead cảm thấy lo sợ. Johnny đang chuẩn bị cho cuộc hẹn hò của mình với Roseanne. Anh nhận thấy bàn tay của mình phát sáng, có màu đỏ tươi, anh rửa sạch và quan sát hơi nước bốc lên từ lòng bàn tay.
Johnny đi ra ngoài ngõ tìm một chiếc xe máy mới tinh, rồ ga và đợi Mephistophel. Cuối cùng ông ta cũng xuất hiện và nói rằng đã đến lúc cần đến Johnny. Ông ấy giải thích rằng ông ấy đã giữ Johnny sống sót suốt thời gian qua là để chờ tới ngày này. Ông ấy hứa sẽ giải thoát linh hồn của anh ta nếu tiêu diệt được Blackhead và đồng bọn. Johnny không muốn giúp ông ta nhưng bị đưa đến nhà kho và làm trỗi dậy lời nguyền biến anh ta thành ma tốc độ. Chiếc xe khởi hành với tốc độ đến mức đốt cháy tạo thành một vệt lửa và tàn phá khắp thị trấn. Blackhead và nhóm của hắn đến một bến xe lửa. Tại đây họ đối mặt với người canh gác đêm. Blackhead rất tò mò nói rằng đây từng là một nghĩa trang. Người gác đêm giải thích rằng những ngôi mộ đã được di chuyển bởi nhà thờ là Thánh Michael và Blackhead đã tiêu diệt anh ta. Johnny đã đến với một cú ngã xe không thể nào bựa hơn. Một ngọn lửa bùng lên từ bàn tay và bàn chân khiến anh ấy vô cùng đau đớn. Johnny gầm lên điên dại anh như muốn giết chết mọi thứ. Một đồng bọn của Blackhead đã lái xe tông thẳng vào nhưng anh ta không sao và dùng sợi dây xích bốc cháy đắm vào mặt tên lái xe. Dùng cọng dây xích buộc hắn lại như đòn bánh tét và siết chặt khiến hắn nổ tung. Johnny huýt sáo chiếc xe máy của anh ta xuất hiện, anh ta chạm vào nắp xăng. Chiếc xe máy biến thành xe hộp sọ rực lửa trông rất ngầu giống như anh. Anh ta lái xe đi qua thị trấn và trông thấy một thanh niên đang làm chuyện ác với một người phụ nữ. Anh ta ra tay tương trợ ra lệnh cho kẻ ác nhìn vào mắt anh ta. Kẻ giết người hét lên kinh hoàng ám ảnh về những ký ức tội ác trong quá khứ mà hắn đã làm với người khác. Khi kết thúc cuộc tra tấn, anh ta tiếp tục lái xe xuống thị trấn, hoàng hôn sắp ló dạng cơ thể anh ta ngày một yếu hơn. Anh ta đến một nghĩa trang, cơ thể anh ta đang dần thay đổi một cách đau đớn để trở lại thành người như trước. Johnny gục xuống trước mộ của cha mình. Roseanne tức giận với Johnny vì đã báo cho cô về sự hỗn loạn trong thị trấn. Cảnh sát tìm thấy một biển số xe trong quá trình điều tra thuộc về một trong những chiếc xe của Johnny. Một người giữ mộ đã tìm thấy Johnny và nói sẽ giúp đỡ anh. Johnny lúc đầu tỏ ra nghi ngờ, nhưng rốt cuộc cũng đồng ý. Người giữ mộ giải thích rằng ma tốc độ thực chất là thợ săn tiền thưởng của ác quỷ và bắt buộc phải săn lùng bất cứ ai thoát khỏi địa ngục. Hơn nữa, ma tốc độ chỉ xuất hiện vào ban đêm hoặc khi có ma quỷ. Điều này khiến Johnny nhớ lại những gì anh đã làm với người mẹ mình. Người giữ mộ nói rằng đó là những chiêu trò của nhà văn quỷ ám, một cái nhìn vào mắt sẽ là một vũ khí lớn nhất. Nó khiến bất cứ ai chạm phải đều phải trải qua nỗi đau của mọi tội lỗi mà mình đã gây ra. Ông cũng tiết lộ rằng những linh hồn theo sau Blackhead là những thiên thần sa ngã ẩn giấu trên thiên đường. Johnny rời đi để lo một số công việc kinh doanh, người giữ mộ khuyên anh ta một lần nữa. Johnny sẽ được bảo vệ trên những khu đất thiêng, chẳng hạn như nghĩa trang. Johnny nhìn thấy sự tàn phá các sự kiện đêm qua mà mình gây ra. Anh ấy gặp Roseanne, cô ấy rất giận anh ta. Johnny quay trở lại căn hộ của mình và thực hiện một số nghiên cứu về lửa và kiểm soát nó đối với sức mạnh mới của mình. Lúc này Roseanne đến và hỏi anh ta chuyện gì đã xảy ra với anh vậy. Johnny đã nói lên sự thật cho cô ấy biết, nhưng Roseanne không chấp nhận câu chuyện của anh ấy. Bán linh hồn cho ác quỷ và trở thành một thợ săn tiền thưởng, cô ta nghĩ rằng anh ta đang nói dối để tránh xa cô ấy hoặc anh ấy đã mất trí. Johnny bước ra ngoài. Cảnh sát bắt anh ta vì nghĩ rằng anh ta phải chịu trách nhiệm cho những vụ giết người đêm trước. Johnny phủ nhận mọi liên quan và cảnh sát ném anh ta vào phòng giam. Các tù nhân nhận ra Johnny, họ đã tấn công anh ta bất chấp vì chưa bao giờ thấy anh ta thất bại trong các màn đóng thế của mình. Một tù nhân trẻ đứng lên vì Johnny, nhưng anh ta cũng bị chung số phận. Các tù nhân còn lại nhảy vào Johnny nhưng anh đã biến thành ma tốc độ và đánh bại tất cả. Anh ta đốt cháy các thanh sắt tù và rời đi. Anh ta gặp người tù trẻ tuổi đã đứng ra bảo vệ mình, nói anh ta là người vô tội và bỏ đi. Blackhead được nhìn thấy tại nhà thờ thánh đường Michael, hỏi cha xứ về bản danh sách San Fran. Cha xứ từ chối trả lời và bị giết bởi Blackhead. Blackhead ra lệnh cho Avigor đối phó với Johnny. Lúc này Johnny cùng với xe máy của mình trốn thoát khỏi sự giam giữ của cảnh sát. Cảnh sát nhanh chóng truy đuổi anh ta đến một con hẻm cụt. Anh ta nghiêng chiếc xe máy của mình và tiếp tục lao thẳng lên tòa nhà. Khi đó Roseanne đang thu dọn đồ đạc để rời đi, cô chợt nhìn ra ngoài và thấy ma tốc độ đang chiến đấu với Avigor trên sân thượng, nhưng họ bị phục kích bởi trực thăng cảnh sát. Anh ta dùng dây xích của mình để ném trực thăng đi nơi khác. Sau đó anh ta dùng chiêu gói bánh tét để bắt Avigor, giống như anh ta đã làm với Russell, nhưng Avigor sử dụng sức mạnh gió của mình để trốn thoát. Nhưng hắn đã làm ma tốc độ đã sử dụng chiêu mới, cũng là sợi xích đó, nhưng anh ta xoay nó gây ra một cơn lốc xoáy kéo theo mọi thứ. Sau vài giây kháng cự, hắn bị tiêu diệt. Cảnh sát đã phục kích sẵn bên ngoài khi anh ta bước xuống từ mái nhà. Anh ta định kháng cự nhưng thấy Roseanne khiến ngọn lửa trên đầu anh ta mờ dần. Khi anh ta tiến lại gần Roseanne,
thì cảnh sát nổ súng bắn xối xả vào ma tốc độ. Không còn cách nào khác, anh ta tạo ra một bức tường lửa và trốn thoát, rút lui đến nghĩa trang. Tại đây người giữ mộ tiết lộ câu chuyện về bản danh sách của Sang Van Gansa, kể cho Johnny nghe về truyền thuyết ma tốc độ trước đây. Hắn là một cựu kiểm lâm bang Texas có tên là Carter Slade. Hắn là một người gian xảo. Hắn đã nhìn thấy những gì ở trong danh sách Sang Van Ga, lòng tham hắn trỗi dậy và đã lấy nó. Người giữ mộ đưa ra giả thuyết rằng có thể Carter đã được chôn cùng bản danh sách đó. Roseanne quay trở lại căn hộ của Johnny, cô đã gặp Mark. Anh ta nói về việc gần đây Johnny có những sở thích kỳ lạ. Roseanne bắt đầu xem một số cuốn sách của Johnny. Bây giờ cô tin rằng những gì Johnny nói với cô trước đây là sự thật. Blackhead đột nhiên xuất hiện và giết Mark. Khi Johnny quay lại thì thấy Mark đã chết và Blackhead đang giam giữ Roseanne. Anh ta biến thành ma tốc độ, sử dụng cây bút và nhìn thẳng vào Blackhead để thôi miên. Hắn ta cười và nói rằng cây bút và thôi miên sẽ không có tác dụng với anh ta vì anh ta không có linh hồn. Blackhead đồng ý thả Roseanne nếu Johnny mang bản danh sách San Fran cho anh ta vào buổi sáng. Johnny trở lại nghĩa trang, định đào toàn bộ nơi này để tìm kiếm. Người giữ mộ đập vỡ cái xẻng để lộ một tờ giấy da cuộn lại. Đó là danh sách San Fran. Johnny quyết định nhận lấy nó và có một cuộc chiến cuối cùng với Blackhead. Người giữ mộ cho rằng cuộc chiến này không thể đoán trước được ai thắng, nên tìm cho anh ta một lợi thế nhỏ. Người gác mộ huyết sáo gọi một con ngựa bí ẩn từ trong bóng tối, ông ta trèo lên và bùng cháy như một ngọn lửa. Người gác mộ tiết lộ rằng anh ta là Carter Slade, một ma tốc độ đời đầu. Cả hai sau đó đều đi đến San Fran Gunson. Carter dẫn đường cho Johnny đi đến nơi và tặng anh ta một khẩu súng nguyền rủa. Anh ta bảo Johnny hãy bám vào bóng tối mà đi. Anh ta cưỡi ngựa quay về trong ánh hoàng hôn, còn Johnny thì đi vào San Van Ganja. Bị phục kích bởi Oala, người cuối cùng sống sót trong nhóm Blackhead. Hắn cố gắng dìm chết Johnny dưới nước. Johnny đáp trả bằng cách hóa thân thành ma tốc độ với sức nóng khủng khiếp khiến Oala bị bốc hơi. Ở một nơi khác, Blackhead đang canh giữ Roseanne. Anh ta để Roseanne đi khi Johnny giao trước bản danh sách. Johnny biến thành ma tốc độ và tấn công. Blackhead kiểm soát được bản danh sách. Hắn đọc và chỉ huy các linh hồn trong thị trấn tham gia với hắn. Các linh hồn xuất hiện và hợp nhất với Blackhead. Bất ngờ Rosanna tìm được khẩu súng của Carter gần đó và bắn Blackhead. Nó khiến anh ta bị thương, nhưng không làm chậm bước tiến của anh ta. Rosanna ném khẩu súng về phía Johnny và anh truyền cho nó sức mạnh kỵ sĩ ma của mình. Biến nó thành vũ khí lửa địa ngục, vụ nổ làm Blackhead tan ra từng mảnh. Nhưng hắn bắt đầu cải tạo lại một cách dễ dàng. Johnny nhận ra rằng Blackhead bây giờ có tất cả hàng nghìn linh hồn từ San Fran bị mắc kẹt trong người hắn. Điều này khiến hắn dễ bị tổn thương bởi chính vũ khí của hắn. Johnny biến thành kỵ sĩ ma lần cuối cùng và bẫy Blackhead bằng cách thôi miên vào đôi mắt hắn. Khi bị thôi miên, tội lỗi của 1000 linh hồn đã làm tổn thương cơ thể của hắn, khiến hắn ta gục chết trên cầu thang. Cùng lúc Memphis xuất hiện và chúc mừng thành công của Johnny. Ông ta đòi lại sức mạnh của ma tốc độ, nhưng Johnny từ chối. Anh quyết định giữ lại sức mạnh và sử dụng chúng để chống lại Mephistophelies. Ông ta tức giận, nhưng không thể lấy lại sức mạnh bằng vũ lực và thề sẽ bắt Johnny trả lại. Johnny và Roseanne chia tay đầy xúc động. Anh ta tiếp tục cuộc hành trình phiêu lưu của mình để diệt trừ kẻ ác.